Trời biển động, cả các ngươi bắt ta lao mình ra biển cả để ở nhà tự thông với vợ của ta. Rồi sao nữa? Cừu nhân ông ấy kể tiếp đi. Rồi một tia nghi ngờ lẽ lên trong tiềm thức ta, vội quay tìm về giữa cơn giông bão. Và sự thật như ta vừa nói đó, một đường thương ngọt liệm đã giết chết vợ của ta. Hả? Còn phụ thân các ngươi ta bảo hãy về đi, lỗi là tại con đàn bà dâm đàn. Nhưng bạn ta là một anh hùng hảo hán, đã lấy trường thương mà quỷ hoài thân mình. Trời! Ta biết rằng nói sự thật sẽ chẳng ai tin, nên bẻ gãy can thương và tự nhận mình đã giết. Cũng từ đó ta mai danh ẩn tích, đến nay gặp con bạn mình cũng vừa đúng 20 năm. Sách Hồng Thánh dạy rằng tiền tài như phấn thổ, nhân nghĩa tựa thiên kim. Nhưng đó chỉ là lời giáo huấn của thánh hiền, đặt ra để tiêu biểu cho sự khinh tài trọng địa. Chứ thật ra tiền có sức mạnh làm cho con người đổi dời tâm địa. Tiền có tài khiến cho thiên hạ bội bạc bất nhân. Có hạng người vì tiền mà mất nết hư thân, cũng có kẻ vì tiền mà lâm vào tội ác. Tiền có mãnh lực khiến xuôi cho tình thương tan nát. Tiền có khả năng làm cho đạo nghĩa suy đồi. Tiền giúp ta cao sang hay khiến ta quên đi đạo nghĩa con người. Tiền thường khiến cho người đời làm điều bất chính, nhưng ai cũng lặn lội tìm tòi nát trí khổ thân. Nhưng ai đua chen theo bạc tiền thì khó vẹn được chữ nghĩa chữ nhân. Còn giữ câu đạo đức cho hiền thì bạc với tiền không bao giờ lui tới. Nhân tình thế thái ngày nay, người đời thường nói có tiền dù xấu cũng xinh, không tiền dù tốt họ cũng khinh không hèn. Có tiền dù xấu cũng khen, không tiền danh cùng lắm kẻ thay lòng, lắm người phản chỗ chạy theo kim tiền. Anh em giành của đoạt điền, bạn bè bội tính, chỉ vì tiền mà ra tiền ơi. Mi có biết chăng cùng chỉ vì tiền mà luôn người quân tử không tiền thấy tình thiên hạ cũng rẻ hơn. Tiền có tài đổi nhục làm vinh, tiền có sức mạnh biên đen thành trắng. Bởi có câu phú quý sanh lễ nghĩa, bần cùng sanh đạo tặc. Tiền là sức sống của thế nhân, nên lắm kẻ chạy theo tiền mà chẳng kể gì tội ác. Người ta khổ sở tạo ra đồng tiền nén bạc, mà chẳng bao giờ suy nghĩ răng đen. Tiền ơi mi có tài chi mà thế nhân sai đắm quên. trên dương thế, vô tiền thì tắc tử. Người trần gian hữu bạc gì tắc sanh, tiền không quý báo chi mà thiên hạ mãi giật dần. Tiền không có tài phép chi mà người đời vẫn lũy cầu ngưỡng vọng. Những người trên dương thế trót sinh ra trong hoàng vô, thì dù muốn dù không cũng chẳng ai vượt qua ai trừ Kim Trung. Vợ bỏ chồng quên chữ thủy chung, tôi phản chúa quên điều nhân nghĩa. Tiền làm cho người đời vô ân bất hiếu, lìa bỏ quê hương quên nghĩa quên tình. Nếu muốn vững bước trên đường lành thì hãy đem đạo đức chân thành dẹp tiền qua một lối. Còn nếu bị sự sai khiến của đồng tiền, nhừng được giả tự lương. Thưa bà, tôi là một kẻ ở từ xa xôi lắm, đạp sơn hàng gió về đây để kể cho bà nghe câu chuyện. Chuyện xa xôi của một người con gái, chuyện thương đau của một kẻ sắp đăng trình. Đến quá tôi cập về nơi hồn hẹn cô, thì mới hay người con gái ấy đã sang sông. Chiều nào dừng chân nói quán là xin bài, dành lại phút giây hoài niệm kẻ đang trình. Khi đã ra đi là tôi chấp nhận cho mình một cuộc sống bên trời đơn độc, như giữa đêm sương. Bà ơi, nếu phút giây tình Một tâm sự trái ngang, một đoạn đồi bi thảm. Tình ơi, người ta thường bảo rằng thời gian là liều thuốc quý. Vậy tín nữ hãy trở về đi, hãy ráng phấn đấu để vượt qua bao nhiêu trở lực. Vì có sống trong gian khổ thì ta mới tìm ra được lẽ sống của con người. Nam Mô A Di Đà Phật. Tóc chưa bạc đừng ngăn dòng nhiệt huyết, người còn xuân đừng tính việc đi tu. Dẫu đời người tỉ như cánh phù du, nhưng còn sống ta vẫn còn tranh đau. Sở dĩ bần tăng đi tu đây là vì 30 năm sương gió cõi trần ai đã lỡ giờ mộng công. Một kiếp phù sinh đã trắng nửa mái đầu, trước khi bước chân vào nơi Phật tử, bần tăng cảm thấy mình là một chiếc lá vàng rơi. Tuổi thanh xuân không còn với một lão già tóc bạc răng long mắt mờ tai yếu. Thôi thì mượn lời kinh tiếng kệ để có ngăn chia đôi ngã đạo và đời. Nam Mô A Di Đà Phật. Còn như tín nữ đây vốn người tuổi trẻ gái đôi mươi đang giữa độ xuân thời. Đừng vì một phút buồn đau mà chán nản sự đời. Đâu có phải lần chuỗi bồ đề niệm kinh sám hối là dứt được dòng trần lụy thế gian. Còn mặc chiếc áo nâu sòng là còn mang ơn người đã dệt từng tấc dài. Còn đỡ lòng bằng bữa cơm dưa muối là còn nợ bát nông vô tay lắm chơn bùng. Nam Mô A Di Đà Phật. Đã có câu sắc tức thì không, không tức thì sắc, và cũng có câu tâm tích Phật, Phật tích tâm. Tình nữ trước hãy lo tu thân, rồi sau sẽ lo tu tiên tu Phật. Còn như muôn đêm mùi khổ hạnh thì năm 60 năm nữa, khi mắt đã mờ không còn nhìn rõ dáng vật muôn màu, tai đã lãng không còn nghe chuyện thị phi thiên hạ, lưỡi đã tê vì tăng khổ không còn biết nếm những mùi mỹ vị cao lương. Chừng ấy tín nữ đến đây quy thí pháp, để có gửi thân dưới bóng Phật đà. Trinh nữ nên biết rằng cửa thiền chỉ rộng mở cho nhiều ai không bận vòng trần lụy. Tu đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ như là đi tu. Đời ôi đời là giấc mơ hay ác mộng, đời là cuồng vọng hay gấm qua, đời là tiếng cành hay tha ma, đời là thiên đàng hay địa. Chỉ một tiếng thôi nhưng nghĩa dài bất tận, khi ai buồn đau tủi hận trong hai tiếng ngôi đời. Đời có hai mặt trắng đen, nhưng muôn vàn thôi đời. Mỗi một nụ cười hay một tiếng khóc điều hàm chứa một mối tình sâu đậm thuế chung, cay đắng ngọt ngào hay chua chát mặn nồng, hay chữ sang hèn chà đạp lương tâm. Thì có mấy ai hiểu được lòng già con người, nghĩ lại cuộc đời sao nhiều đau. Đời bị tâm hồn mộc mạc với tình cảm thơ ngây, thì đời sẽ mang ít nhiều sầu ẩn thương đau trong khi cất bước ra đời. mộng ảo, tỉnh giấc mộng rồi đời này có nghĩa gì đâu. Lắm kẻ công danh lắm lụy phiền, tỉnh lại muôn ngàn tiếng thở than. Tri âm chẳng lừa bao nhiêu tuổi, hoài dòng sầu thương ai nỡ khóc cười. Đời là ác mộng đối với người cuồng vọng, đời là buồn nhớ đối với kẻ đã xa cơ, đời là thiên đàng đối với những tâm hồn biết yêu và biết sống vì gia đình hạnh phúc. Trong an nhàn thanh đạm, trong hiu quạnh cô đơn, ta vẫn nhìn đời bằng ánh mắt dầm bừa lên con đường đời gái góc. Cười trong tiếng khóc và khóc trong tiếng cười, trò đời như thầy áng mây, khi tan khi hợp khi thay sắc trời. Người đời sao nhìn nàng bay bay lòng thấy lâng lâng. Mây trắng bay lá rụng đầy sân vàng, thương nhớ từ đây duyên tình đôi mình có. Minh chứng cho ta em ơi em, chớ để lòng anh buồn, cho đâu thời gian có xóa mờ kỷ niệm hai chúng ta. Trăng đã lặng trốn xa, thương thương nhớ nhớ xin ai chớ quên ai trăng núi đồi. Ngàn năm sáng soi. Thương lắm em ơi kỷ niệm tình yêu ngàn đời. Tình của đôi ta là duyên kiếp trước giờ chốn lắm tuyền, gặp gỡ nhau đi, đã gặp nhau đi thì mối tình này trọn đời ảnh quyền chung thủy. Lời nói hôm nay nàng ơi nghe kỹ, dù cho trăm đắng nghìn cay anh vẫn nguyện cầu cho gối tình đầu. Đừng gặp nhiều điều ngang trái, đừng để đôi ta vào vòng khổ ai. Duyên nợ cạo xanh sắp bài từ muôn kiếp trước, nàng ấy đến đây mà nghe ta nói nàng ơi là ta đã yêu. cuộc hành trình không một bằng tương lai, lối tại nơi ai tấp bài chi điều ngăn tay. Vợ phải xa chồng không phải gốc cha, hoàn cảnh gây ra anh nên chấp nhận số phận ăn bài. Vì thế mà tôi em yêu ơi trên này đau đi những dòng nước mắt để mai đây chờ đón anh về. Anh biết ngày mai em lấy chồng 3 năm thế hèn cùng bằng không. Tập thư ngày trước xin trao lại để kẻ sang ngang khỏi bận lòng. Còn khóc chi em, tôi buồn chi em. Tình trái ngang nên tình lỡ duyên tình. Ngày nào ta mơ chung đôi mà ngờ đâu nay trái nơi. Vui buồn ai biết trong đời, giờ những thứ xưa xin trả cho tôi. Trời đã phân chia tình nghĩa ta rồi, đường em đi em đi, còn đường anh đi bao kỷ niệm. Vui theo tháng ngày, bà ơi ngày tháng năm tư trong gió bão nắng mưa tình không trọn vẹn. Đó là ngoài dự tính của ai ta, chứ tôi biết rằng bà không phải là người giọng tê nổi hẹn. Nhưng giờ để tính lại quên tôi như quên một buổi chiều vàng trong kỷ niệm. Để bà tâm quán áo du quy theo chồng lên kiều qua về bên ấy. Vì giờ đây tôi chỉ là kẻ đứng bên đường tiện đưa kiều qua lần sau cuối, rồi sẽ dấn thân vào trong gió bụi khi ánh tà dương khuất vàng với chân đôi. Những dòng lệ đang tuôn dài trên má, tôi biết lòng bà đang mang nặng đớn đau. Như lòng tôi chắc nặng thương sầu khi biết mình sắp chia xa mãi mãi. Tôi mình một niềm đau nhỏ là để cho mọi người được hạnh phúc bình yên. Thôi hết rồi, tạm biệt sao vẫn người gửi lại ai biết bao là kỷ niệm. Một nửa tình kia tôi mang vào nỗi nhớ, một nửa tình kia tôi ghi mãi trong lòng. Đoạn Duyên Chị Tình Em của Đăng Minh với Linh Dương Cẩm Tiên. Cơn gió đưa vô tình thêm rét thân cơ hàng, cuộc đời long đong như mây trời lang thang. Ta đớn đau đôi lạnh đòn rồi ai ác tâm dập bầm, như đã treo trên mình bàn chân lê bước đi nặng thêm. Ôi sức ta mỏi mòn ngàn kim chấm buốt đau hờn căm. Anh Thiệt, cho anh 2 nén bạc và quế cơm nè. Anh đi mạnh giỏi nha. Trời ơi, tại sao cha tôi ác quá vậy nè? Nợ đến anh mau đậm cả người. Anh Thiệt, đi mạnh giỏi nha. Cô Hai ơi, hạt ngọc trắng trong như tấm lòng cô trong trắng. Dù nổi trôi chân trời góc biển, tôi nguyện suốt đời ghi tạc mãi ơn sâu. Người con gái hiền ngoan mang bình điên cuồng, ôi trời cao sao đành nghiệt ngã. Đại đó người lành nuôi dưỡng kẻ ác tâm, chàng hãy ăn cơm mấy ngày qua đói lành rồi đòn giấc dưỡng lang thang có chờ đâu đường. Người giúp người trong cơn hoạn nạn, trường chớ bận biểu nghĩa ơn. Còn trí tuệ còn đôi tay còn tuổi xuân trắng tiền, còn dương lên tạo dựng cuộc đời. Mặc cho số phận gió trời. Cô Hai ơi, tôi đã giàu rồi. Tôi yêu cô nhiều lắm. Tôi sẽ về làm lễ cưới lên đình. Tôi sẽ rước cô đi. Cô Hai. Em không ngờ chúng ta còn có ngày hôm nay. Anh biết cô Hai, tình ta vui đắm say, quên tháng ngày đắng cay. Lòng ta thương nhớ ai, nguyện suốt đời không phai. Dần trăng kia chứng trọn đời ta dấn thân dây thơ bền trăm năm. Ngoài trời sương lạnh căm căm, lòng ta mãi nỗi niềm yêu thương. Bao năm dài trong lòng vàng ta thầm chốn nào, nghe nhớ thương vời vợi dắt chàng qua rượu kém tươi, đông buồn dằn kinh ước mơ. Xin đừng là đừng để sắp qua đời trang dường vẫn dương tình chung, ta vẫn bên tình nương dẫu rằng dấu bãi tan thương. Trọn đời quanh yến quyên hương dưới trăng ước hẹn một đời bên nhau. Đời anh nhớ mày, tình của đôi ta là duyên kiếp trước vừa chốn lắm tiền, gặp gỡ nhau đây đã gặp nhau đây thì mối tình này trọn đời ta nguyện chung thủy. Lời nói hôm nay nàng ơi nghe kỹ, dù cho trăm đắng ngàn cái anh vẫn nguyện cầu cho gối tình đầu đừng gặp nhiều điều ngăn trái. Đừng để đôi ta vào vòng cổ ái duyên nở cao xanh sắp bài từ muôn kiếp trước, dù cho xa cách ngàn phương hình ảnh người thương vẫn không phai nhạt. Dù ở nơi đâu thì anh vẫn hát mãi tên em trong tiếng hát tim mình. Hãy đến đây em cho ấm lại đôi hồn, giữa trời cao ở nơi đây chứng giam nguyện suốt đời không vong phụ tình ai. Đường đời dù lắm trong gai thì mình vẫn mãi bên nhau vẹn tình, yêu nhau chuyên thắm tình nồng. Tình nghĩa vợ chồng không bao giờ anh vong phụ tình ta vui đắm say, quên tháng ngày đắng cay. Tình anh thương nhớ ai, nguyện suốt đời không phai. sang kia chứng minh với câu thề sắc định. Tình ta luôn vững tin, dây tơ bền trăm năm. Anh nói mình đã yêu nhau tài quyền chúng bị biến chẳng mong một không ai chuyện được tình ta. Chàng là hoa tôm, em là trái chinh qua trái dao đầu dân gì ngọt tình yêu. Đừng sợ đừng lo cho tình giảng dở mà thêm ngỡ ngàng khi phúc bên nhau. Ta trao cho nhau bao nhiêu yêu đương say men yêu thương trăng chìm sao lặng còn lại ơi nồng của cơn gió buồn. Yêu đời nhiều gian truân mình bên keo sơn dần trăng chứng minh tình của đôi ta ngàn đời không khói dấu cho tình ta có đứt đoàn chia ly. Nhưng lòng em đây mãi mãi yêu anh nhớ quanh miếng dạo đầu. Em sợ lắm nỗi cô đơn trầm phủ cuộc đời. Các phượng lầu hồng có phải chăng là tù ngục mà danh giá sang giàu là tiền xích cầm gian. Sức yêu tay mềm không chống nổi bất công, đã yêu chàng biết chỉ có tấm lòng son nhất già. Chàng yêu biết ta càng tăng thêm sức mình vượt dòng bão cuộc đời đến bên yêu thương. Nói làm chi có cách ngang khi cảm thông đôi lòng cùng san sẻ cho nhau bao nhiêu say nồng thắm. Nhớ bể cuộc đời có thể chia lìa xa, sao ngại ngần chi anh. Yêu nhau từ độ nào mây mùa trắng lên cao, thiết tha trong mối duyên đầu để tình đôi ta bền lâu. Mùa thu lá mê bay thật nhiều, kỷ niệm mình thương bấy nhiêu. Xuân trắng nàng bạn hạnh phúc đến cho ta, nàng là tiên nữ chốn dương trần lạc bước. Phận thấp hèn đời của mây đen, trong khoảnh khắc được tình yêu nàng say đắm. Vì yêu nàng ta quên nỗi đắng cay để vượt qua bạo lực quy quyền. Trăng đã chìm trong màn sương mờ nhạt, gió đông lạnh lùng mà ta cứ tưởng mùa xuân. Hãy nép vào nhau nghe tim qua nhịp thở nguyên chung tình trọn kiếp không phai. Trời, Như Phượng, tại sao con lại tự phá võ công? Tại sao con làm chuyện điên rồ như vậy? Kìa, còn cánh tay của ai? Chà, cô đã chặt được cánh tay của Phương Cương rồi. Như Phượng, có phải chăng vì một chút hờn ghen đang bốc cháy âm thầm trong tận đáy tâm tư mà con không dằn được cơn nóng giận đã xuống gươm chặt đứt cánh tay của Phương Cương? Con có biết không, Phương Cương là môn đồ mà ta yêu mến nhất, còn là con của một người ơn đã cứu Tề Gia Trang thoát qua vận kiếp của giang hồ. Là một môn sinh mà ta chưa phiền cách bao giờ, lại cũng là người mà ta đã chọn đời sau này cái gì chứ môn nhân. Con có biết không, cha đã bàn với mẹ con khi trời sang đông chọn ngày lành tháng tốt sẽ chính thức cho hai con làm lễ thành hôn nên vợ thành chồng. Lũ cứng đầu, nhưng tên họ Cổ này ta còn cần đến, chứ con tiện tỷ áo vàng mi phải chết. Cứ xuống gươm đi để lịch sử nhân gian một người đàn bà vô lương tâm bất nghĩa, bà đã ném bỏ con tư vào rừng sâu hồi còn băng sữa, thì hôm nay bà giết thêm lần nữa cho trời mây đổ lệ chi tình. Tôi là khách phương xa nhưng tình cảm nó lại gần. Tôi đã đêm sầu rơi qua 18 năm thù hận, để hưởng của đời bằng giá lạnh tàn đông. Tôi là gã lữ hành đơn độc giữa sa mạc mênh mông, trót ghé qua một vùng đất trời xa lạ. Tôi là con én của mùa xuân năm cổ, bị phong ba làm cho gãy cánh chim bằng. Ông cô đơn, ông buồn khổ thì có can hệ gì đến những người có mặt ở đây đâu. Mà ông hồ đồ dám ngăn ta hành động. Không, tôi không có ngăn cản bà. Tôi bảo bà giết cô gái kia cho nhanh tay đó chứ. Giết đi, bà hãy giết nó đi. Nó là Tuyết Hoa, con của bà và Hoa Đạt Minh ngày xưa đó. Lão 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 thì thôi, không phải con của bà thì nó là con của tôi, con của một thằng đàn ông bị vợ nhà mưu sát, con của một vị kiếm sư bị đệ tử cướp mất người yêu, và cũng là con của kẻ đã tới đây để rửa mối thâm thù. Trời, Hoa Đạt Minh! Phải, bao nhiêu năm trời ta ẩn danh với cái tên Văn Nho Quán Sĩ, không phải sợ ai mà ta thay tên đổi họ, mà chê đời chờ ngày đông đủ như hôm nay. Quân Việt sắp diệt Ngưu Bang, đêm nay quân ta sẽ công thành. Nhưng tôi khi tới đây không biết ai sẽ là của mình. Phạm lại tôi phù sai đấy, đúng thật lòng ta mong chưa ai thắng. Dương xa trường sông pha phù sai đã mô thời bá vương đường danh. Chốn không già bay thấy sao lắm, chốn xa trường chiến không lần già. Chiến thì chiến làng hùng anh, hoàng cơm trường xa tiền ngô thiều lần ngôi vương. Ôi giờ thương vô cùng nàng Tây thì giờ ôn vàng thiếu chơi. Trời ơi quân Việt Thăng, công Tây Thi đã trộn như còn tình như cù say. Rồi Phạm Chiêu Ba, Tây Thiên sự sao đi. Giữa xa trường như máu, chỉ tuôn quanh nhớ thương hồng nhà. Nước non lòng Tây Thi của chiến, ước mơ gì mong mới thành công. Thắng ơi thắng sương mình đau, giờ nơi chữ xóa chặt rung dương giờ trong ai. Ôi phong son nhạc màu nàng Tây Thi giờ đang bóng chơi. Nhớ thương đang chờ tương phụng. Tây Thi ơi 17 năm gây việc đem thân Ngà Ngọc vào ngô cung thi hành quốc kế, tình nước tình yêu tình quân phu tất cả đều rộng sâu như bể. Quân Việt đã công thành như sóng tràn thác lũ đại mưa, sắp thành quân công sắp đoạt mà giấc mơ hồi hương dưới ta giờ đây sao nguôi lạnh như một đông cho tàn. Cô Tô Đài ơi, từng bước Tây Thi được bọc gấm nhung rung ngọc rêu vàng. Tây Thi như tưởng rung lòng cảm kích, vì tham tiếc vàng son thấy rung động tình yêu. Rồi hôm nay bước chinh quang chiến thắng về bên, Tây thì lại đau đớn giờ hoàng thăm sứ mệnh. Ngoảnh nhìn lại non sông quân dân nước Việt, chỉ một đêm nay thôi sẽ lấp cạn sông Hồng. Tây thì quân phu, kìa quân phu đã tỏ thương. Tây thì ơi, máu lon da trụ diệu trùng vậy ta đến đây. Cô Tô Thành đổ nát điêu tàn, còn chi đâu nữa một bá vương. Đạp trên xác vật ta tìm gặp nhau khoảnh khắc thôi. Tây Thi Quân Dương ơi, trở lại làm gì? Tây Thi Quân Dương phía sau quân Việt họ reo tiếng đến đây. Tây Thi ơi, cơ nghiệp của Ngô Bang đã theo cô Tô Thành tan tành trong biển lửa phù say này, còn sống làm chi nữa? Tây Thi ơi, đây là lần tao ngộ sao cùng. Ngoài kia trùng đẹp cũng reo khói lửa bịt mùng, mấy vạn tinh binh nơi chiến trường phơi xác. Cô Tô Thành gạch đổ ngói tan, nghe lửa reo như tiếng khóc vạn hồn quá. Trong tiếng gió có lời quan thang ngụ tự tư tướng phù. Phù sai này sẽ vùi thân cùng các bụi. Tây Thi ơi, mau rời khỏi nơi này. Quân Dương hãy rời khỏi nơi đây, hãy bảo trọng lấy thân để chờ cơ hội phục hồi nghiệp cũ. Thiếp thần đắc tội vô cùng. Không, Tây Thi ơi, nàng không có tội gì hết. Ta là vua đã từng lừng danh anh hùng bách chiến, nay cơ nghiệp Ngô Bang điêu tàn trong biển lửa là tội của ta chứ đâu phải là tội của Tây Thi. Tây Thi, nàng hãy rót cho ta chung rượu nữa để nung thêm chi khí. Ta sẽ một lần xuống trận tung hoành, đem công nghiệp anh hùng về để dân tặng Tây Thi. Quân phu. Tây Thi, đừng khóc. Tây Thi. Nước mắt nàng đã rơi ra trong chung rượu. Ngọt ngào lắm Tây Thi ơi. Chiến quân thù rơ vang hơn quang, sông muôn trùng ngô binh gầm vàng. Nhập men nồng Tây Thi sâu rọt, quy tung hoành xa xỉ tồn vòng. Mắt nhìn mắt tuôn dòng châu, quanh hương Trường Sa chi ngàn lừng thanh danh. Ôi đớn đau vô cùng tội Tây Thi giờ xin giờ danh. Không! Tại sao ta phải giết nàng? Không, ta không thể giết nàng, vì mười mấy năm nàng đã cùng ta ái ân cùng sơn. Lòng một bá vương đã từng nâng niu bước nhà giáng ngọc, làm sao ta lại vô tâm giết nàng vô tội cho đành. Ta Ngô Phù Sai, một vị vua lấy lừng mộng ba vương, nay đã bất tài làm mất Ngưu Bang suy tàn cơ nghiệp. Tình ta dân tặng Tây Thi, ta nhận trọn phần trách nhiệm, sao lại đổ tội cho nụ cười xé lúa làm đổ nước Yên Thành. Tây Thi ơi, tai ta không còn nghe tiếng quân reo, mắt ta không còn thấy cảnh điêu tàn đổ nát. Ta như đang chìm trong trăng thanh xuân mát và mơ hồ nghe rêu rít tiếng chim ca. Tây kia không có vụ sai bên cạnh anh, hãy ra nè, nhìn nhìn một nhan như sắc tiên tiên. Tây tiên, trong vòng tay cô nàng, ta bình yên đi vào tiên cổ. Tây tiên, Tây tiên, dịch biên Tây Quân Dương, Quân Dương. Thôi hết rồi còn chi nữa đâu, tình như khói sương bơi đâu bạc phần hồng nhan. Tình chết theo với ngô phù sai. Tiền đường hôm đưa tiễn giữa tiếng quân reo vượt muôn ngàn nguy hiểm, vượt gió câu tìm gặp Tây Thi khi trận chiến chưa tàn. Mười mấy năm nhớ thương chờ tương hội một lần, đường từ Việt sang Ngô nhớ thương thu ngăn. Chỉ một lớp đường thành sao thăm thầm mù xa, cúi rập mình trên chiến mã phi mau, đạp sát quân binh vượt tường cao chân chờ. Nhìn Cô Tô chập chờn trong binh lửa, mà lòng thầm lo sợ gương giáo vô tình không tiếc ngọc thương hương. Tây Thi có phải chăng tiếng của nàng gọi ta trong gió? Thần mã ơi, hãy mau ta kịp đến nơi. Tây Thi ơi, hãy gắng đợi gắng chờ khoảnh khắc nữa thôi, chúng mình tương ngộ. Mười mấy năm dài nhớ thương chờ đợi, nhìn dòng nước tiện đường dời dời tôi xa. Ta tưởng như nàng đang soi bóng nước Thái Hồ, ta giận mình không là trăng ở Cô Tô, để đêm đêm dỗ giấc người mình yêu quý. Kìa lửa, lửa đã vươn lên trên Cô Tô đài cao vút, biết ta có còn đến kịp hay không? Chiến mã ơi, hãy lao thân vào lửa đỏ, băng hào vượt lũy cho ta gặp nàng. Tây Thi, Tây Thi, không, đại ca quên đi. Đại ca, cô bé hãy ăn lộc, đại ca đến đây vừa kịp lúc. Kìa, lửa đã bốc cao, Cổ Tô đài là nghĩa ngã. Tây Thi ơi, ta sẽ đưa nàng thoát khỏi vòng nguy hiểm. Dừng lại đó. Không, đại ca. Tây Thi, Tây Thi xin thiếu ba đường tình vì nàng. làm sao quên với bao ngày mong nhớ sầu thương nước yên tình. Sao chẳng tròn duyên. Đại ca ơi, Tây Thi sợ lại đây cùng với cô Tô vùi thân trong biển lửa. Mười mấy năm bến tiền đường vẫn một lòng nhớ thương, dần trăng cổ nhưng trăng ở Cô Tô tròn khuyết đã bao lần. Đại ca ơi, xin chớ bằng lòng, có xa gì một cành qua trong biển lửa mà hết anh hùng phải vào nhiệm sao. Phàm đại ca hãy về đi, đừng bận tâm đến Tây Thi làm chi nữa. Qua đã tàn sinh để qua sưởi theo gió, đừng nhặt qua dưới đất dễ thương cuối mùa. Tây Thi ơi, mười mấy năm qua đôi ta vẫn một lòng thương nhớ. Tây Thi vẫn là Tây Thi của ngày xưa, vẫn là cô bé giặt lụa ở Trữ La làm ngỡ ngẩn lòng người, làm ngơ ngẩn lòng của đại ca một chiều nào lòng buông tay câu. Nhưng Tây Thi bây giờ không còn là Tây Thi của ngày xưa, cầm qua thương đã dáng dài sương gió. Trong lòng em đại ca vẫn là người quân tử, là Cô Tô dương tàn che nắng che mưa. Nhưng Tây Thi giờ không còn xứng đáng với đại ca, xin đại ca đừng đem lòng thương tiếc. Về với nước ngộ cùng đất nước, gặp lại tình thêm thẹn với tình. Đại ca ơi, dòng nước ngày xưa đã xa mãi tiền đường, chân trắng hẹn không về soi bến cũ. Lần tái hội này xem như mình dính biển tình, tri ngộ của người xin hẹn kiếm lai sinh. Tây Thi, hãy xem chuyện đã qua như giấc mộng, cơn mưa xuân đem dòng nước cũ về lại với tiền đường. Và trong lòng đại ca còn sáng mãi một dần trắng. Tây Thi ơi, anh sẽ đưa em về bến mong, hãy đợi đại ca. Đại ca hãy dừng lại đó. Đại ca bước thêm bước nữa, em sẽ quy mình trước mặt đại ca. Tây Thi, gửi buồn đời nhi nữ nhan sắc, phấn son đành phải vô tình làm. Tháng năm dài xe sắc thương nhớ, chiến dinh tàn nở đau tự ly. Nhớ nhau chỉ trong mong thôi, làm sao tròn chứng vô yêu đành phụ tình nhau. Ơi ơi ơi, hát lòng cùng nhau thương ngô sao đành đoán tin. Đại ca, Tây Thi này không còn con đường nào khác hơn cái chết. Ra đi vì nước em đã quên rồi nỡ nước, đại ca vẫn trốn tình mà em đã phụ tình. Dưới ngô phục sai, em đã tiếp tay làm tiểu tan cơ nghiệp của chồng. Em không thể đem tâm thân quen ngô này về với đại ca để đáp bả lòng trời đế. Xin đem cái chết này để đền đáp những tâm tình trí ngộ. Xin thương về hướng Nam, một lái này tá tối cùng đất diệt, một lái này đáp tình của đại ca, và một lái này xin gửi phù sai. Quân Dương ơi, xin chờ thần thiết chính biệt đại ca danh bé. Tây Thi. Nàng đã vùi thấy trong biển lửa thì lòng của đại ca cũng sụp đổ với cô Tô. Tây Thi ơi, em đã về với cõi thiên thu, thì kể từ bấy giờ cho đến ngàn sau sẽ không còn ai gặp đại ca nữa. Gửi thanh danh cho biển lửa, tả công hầu cho gạch ngói của cô Tô. Xin từ tạ biệt dương, xin giả biệt mọi người, phạm lễ này xin vĩnh biệt.